Chào mừng quý vị đang xem chương trình Investor Day quý 1 năm 2026 của Dragon Capital Việt Nam. Quý vị thân mến, chúng ta đã bước vào năm 2026 với một khởi đầu khá nhiều biến động. Xung đột ở Trung Đông, những nhịp điều chỉnh của thị trường và câu chuyện tỷ giá đang khiến nhiều nhà đầu tư cảm thấy bối rối. Ngày hôm nay, tôi sẽ ngồi lần lượt với 4 vị chuyên gia đến từ Dragon Capital. Anh Đặng Thanh Tùng, Giám đốc nghiệp vụ. Anh Võ Nguyễn Khoa Tấn, Giám đốc nghiệp vụ cấp cao, lĩnh vực chứng khoán. Anh Nguyễn Sang Lộc, Giám đốc nghiệp vụ quản lý danh mục. Và anh Diệp Quốc Khang, Giám đốc nghiệp vụ cấp cao lĩnh vực trái phiếu. Chúng ta sẽ cùng nhau trò chuyện, mổ xẻ xem tiền của chúng ta đang đối mặt với rủi ro gì và quan trọng nhất, cơ hội đang nằm ở đâu. Liệu rằng chúng ta có thể tìm thấy được cơ hội trong nhiễu động hay không nhé? Đầu tiên chắc phải nhờ anh Tùng sẽ vẽ lại cho chúng ta một bức tranh tổng thể một chút ạ. Năm 2026 mở màn bằng sự căng thẳng giữa Mỹ và Iran. Một nhà đầu tư đã gửi đến một câu hỏi vô cùng thời sự dành cho anh ạ. Vâng, anh đã chuẩn bị xong chưa ạ? Câu hỏi đầu tiên, ảnh hưởng của chiến sự tại Iran tới nền kinh tế Việt Nam cũng như là tăng trưởng của thị trường chứng khoán Việt Nam như thế nào ạ? Một câu hỏi rất là thú vị. Tôi nghĩ là tâm lý lo lắng của nhà đầu tư thì cũng hoàn toàn là dễ hiểu. Đặc biệt là khi mà chiến sự tại Iran hiện đang gây ảnh hưởng trực tiếp tới nguồn cung dầu thô đối với Việt Nam. Cụ thể thì trong 1 đến 2 tuần đầu của tháng 3 sau khi chiến sự nổ ra thì đã có những lo ngại nhất định về việc là liệu Việt Nam mình có thiếu các sản phẩm từ dầu thô, ví dụ như là xăng, phân bón, khí đốt. Và nếu có thì cái sự thiếu hụt này nó sẽ gây ảnh hưởng như thế nào tới nền kinh tế của Việt Nam. Bên cạnh đó thì cái việc giá dầu thô hiện đang neo cao ở mức khoảng 100 đến 110 đô một thùng sẽ khiến lạm phát tăng cao. Mình cũng nên nhớ rằng giá dầu thô trước đấy, trước khi có chiến sự là rơi vào đâu đấy tầm khoảng 70 đô một thùng. Thế thì cái việc này sẽ ảnh hưởng tới toàn bộ nền kinh tế, đặc biệt là đối với tiêu dùng của trong nước. Và các yếu tố này thì tôi nghĩ là sẽ lần lượt có thể khiến doanh nghiệp gặp khó khăn trong việc đạt được các cái mức tăng trưởng cao. Và qua đó thì sẽ giảm cái giá trị hấp dẫn của các doanh nghiệp trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Thì tuy nhiên trong bối cảnh này thì chúng ta cũng cần nhớ lại rằng đây là một cái vấn đề nó ảnh hưởng tới toàn cầu chứ không chỉ riêng gì Việt Nam. Và trong bối cảnh của các nước trong khu vực cũng như là trên thế giới thì Việt Nam của chúng ta cũng, nếu mà nhìn rộng và sâu và xa hơn, thì mình đang có sự ổn định tương đối là tốt hơn so với rất nhiều nước trên thế giới. Cụ thể là bởi vì chúng ta có nguồn cung dầu từ các cái đối tác lớn mà chúng ta đã có quan hệ bên cạnh Trung Đông, ví dụ như là Nhật Bản hay là Hàn Quốc hay là Singapore. Về cái khả năng mà đứt gãy nguồn cung mà ảnh hưởng trực tiếp ở đây là tới nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, hiện nay là đang cung cấp tầm khoảng 35% lượng xăng dầu cho cả nước Việt Nam. Thì như Quyên cũng có biết là trong thời gian vừa rồi thì chính phủ cũng như là tập đoàn PVN thì cũng đã rất là chủ động liên lạc với các đối tác để tìm kiếm một nguồn cung mới. Và cho tới thời điểm hiện tại thì tin tức mà chúng ta nhận được là Nghi Sơn hiện đã có lượng dầu để có thể chạy ở một mức độ tối ưu cho tới cuối tháng 5 năm 2026. Thế nên là về cơ bản thì nguồn cung của dầu thô đối với thị trường Việt Nam thì chúng ta đã đáp ứng được tương đối là đầy đủ trong vòng vài tháng tới. Còn bên cạnh đó thì đối với vấn đề lạm phát thì chính phủ cũng đã rất là nhanh chóng kích hoạt quỹ bình ổn xăng dầu, và bên cạnh đó thì cũng đã có những cái động thái để có thể dùng những bội thu từ ngân sách của nhà nước để bổ sung cho cái quỹ bình ổn đó để đảm bảo rằng là lạm phát của Việt Nam sẽ không bị cao trong thời gian tới. Thế thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian khoảng tuần 3, tuần 4 của chiến sự thì chúng ta đã có những cái nhìn rõ rệt hơn hẳn về các cái ảnh hưởng của chiến sự đối với nền kinh tế Việt Nam trong thời gian tới. Và hiện tại thì Tùng đánh giá là nền kinh tế Việt Nam thì vẫn đang tương đối là ổn định, và chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các cái diễn biến tại chiến sự tại Trung Đông và hy vọng một cái kết cục tốt đẹp sẽ xảy ra. Vâng, với những chia sẻ của anh Tùng thì Quyên chắc hẳn là cái Quyên hay là những khán thính giả của chúng ta sẽ không phải lo lắng về việc đi đu đỉnh hay là vắt đáy của xăng dầu trong thời gian vừa qua, phải không ạ? Vậy thì theo anh Tùng thì có những cái rủi ro nào mà nhà đầu tư cần lưu tâm, và hiện tại thì chúng ta có thể kỳ vọng vào những cái yếu tố tích cực và những cái giải pháp nào mà các nhà điều hành vĩ mô đã, đang và sẽ áp dụng trong thời gian tới ạ? Thì đúng là Quyên bây giờ sẽ không phải ra trạm xăng dầu để mua dầu nữa, đúng không ạ? Thời gian trong vòng vài ngày đầu tiên thì mọi người cũng nhìn thấy những bức ảnh khi mà có một cái lượng lớn người dân đổ đến các trạm xăng dầu để mua dầu. Và như Tùng đã chia sẻ thì đấy là một cái sự rủi ro về đứt gãy nguồn cung ứng. Thì thật ra thì với cái giá xăng dầu mà được neo cao, nó sẽ ảnh hưởng tới nền kinh tế thông qua kênh lạm phát, nhưng mà chuỗi cung ứng thì nó là một cái rủi ro tương đối lớn, bởi vì một khi ảnh hưởng tới chuỗi cung ứng thì mình sẽ ảnh hưởng tới những vấn đề như kiểu là người dân đi lại, họ không biết rằng là ngày mai họ có còn chạy được xe máy không, đấy, đúng không? Và các cái vấn đề về giao thương nó cũng sẽ bị ảnh hưởng rất nặng nề.
Thì Tùng cho rằng là đối với nền kinh tế Việt Nam hiện tại, ở cái giá dầu mà tầm khoảng 100 đến 110 đô trong một khoảng thời gian tương đối dài. Dài ở đây chúng ta có thể hình dung ra rằng là 9 đến 12 tháng hoặc là lâu hơn. Thì cái ảnh hưởng tới nền kinh tế Việt Nam là khó có thể phủ nhận. Nếu mà không có các cái chính sách vĩ mô hay là các cái sự hỗ trợ của chính phủ cũng như là các tổ chức, thì ở đâu đó từ bài học năm 2022 chúng ta đã có những cái đánh giá sơ bộ là với cái mức giá dầu ở khoảng 100 đến 110 đô thì lạm phát của Việt Nam sẽ tiệm cận ở mức là 4,5 đến 5%, và ở đâu đó thì đà tăng trưởng của GDP sẽ chậm lại đi khoảng từ 0,5 đến 1%, 1%. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải nhìn nhận lại rằng là cái mức 4,5 đến 5% thì nó vẫn nằm trong cái ngưỡng mà chính phủ đã đặt ra trong mục tiêu cho năm 2026 năm nay. Nên là ở đâu đó thì đó vẫn là một cái ngưỡng lạm phát mà chúng ta có thể chấp nhận được. Và ở cái mức tăng trưởng của GDP là đặt mục tiêu ra 10% đầu năm, nếu mà mình giảm bớt đi 0,5, 1%, kể cả 1,5% thì mức tăng trưởng ở mức 8,5 đến 9% vẫn là một mức tăng trưởng có lẽ là đáng để mà các nước khác cảm thấy ghen tị, đúng không ạ? Trong bối cảnh của nền kinh tế thế giới hiện tại. Thế thì Tùng nghĩ rằng là những cái vấn đề chiến sự tại Iran hiện tại nó sẽ là các cái rủi ro ngắn hạn, và không thể phủ nhận được rằng các cái rủi ro ngắn hạn này sẽ làm cho chúng ta bước chậm đi một chút trong cái con đường mà chúng ta đã vạch ra trong thời kỳ kỷ nguyên vương mình trong 5 năm tới. Tuy nhiên là Tùng tự tin là cái đích đến của chúng ta thì sẽ không thay đổi, và con đường đấy thì vẫn là con đường mà chúng ta cần phải đi. Dạ vâng. Như anh vừa chia sẻ thì lạm phát và đứt gãy chuỗi cung ứng sẽ là những cái rủi ro có thật và chúng ta sẽ phải đối mặt trong thời gian tới. Vậy thì nếu nhìn vào các con số cụ thể, anh có đánh giá như thế nào về xu hướng tăng trưởng của nền kinh tế Việt Nam trong năm 2026 ạ? Liệu rằng chúng ta có thể kỳ vọng vào mức tăng trưởng hai con số hay sẽ phải chấp nhận một cái mức tăng trưởng thấp hơn nhiều? Và cụ thể theo anh là bao nhiêu? Thì gần đây thì chúng ta cũng nhìn thấy những cái tín hiệu từ chính phủ khi nói về đà tăng trưởng của Việt Nam trong năm 2026, và khá là rõ ràng là chính phủ không muốn thay đổi cái mức độ tăng trưởng là 10% trong năm 2026, kể cả trong cái bối cảnh là địa chính trị hiện tại cũng đang tương đối là phức tạp. Thế thì tại sao lại như thế? Thì Tùng nghĩ rằng cái mức tăng trưởng 10% nó là tương đối phù hợp trong cái bối cảnh hiện tại là nền kinh tế Việt Nam đã có những cái dư địa tăng trưởng rất là tốt. Ví dụ mình lấy điển hình là năm 2025 mình bước ra khỏi cái thời kỳ năm 2021 và 2025 với một mức tăng trưởng GDP năm 2025 là 8%, và các cái con số khác như là giải ngân đầu tư công rồi là giải ngân FDI thì đều là mức cao nhất trong vòng 5 năm. Xuất khẩu nhập khẩu thì cũng đạt mức kỷ lục trên 900 tỷ đô năm ngoái. Thế thì khi mà có một cái đà dư địa như thế thì tại sao chúng ta lại không tự tin để mà đặt ra một cái mục tiêu nó có thể là khó khăn nhưng mà ở đâu đó nó hoàn toàn có thể đạt được. Và cái mức mục tiêu như thế cũng là một cái câu chuyện mà chúng ta đã từng đạt được trong năm 2025. Thế thì nếu mà quên nhớ lại một chút, năm 2025, đầu năm 2025 khi mà nói tới con số tăng trưởng 8% đúng không ạ, từ mức 7,1% năm 2024 thì thật sự là có rất nhiều hoài nghi ở cái chuyện là liệu chúng ta có đang quá kỳ vọng cao không, và dẫn tới là các cái chính sách điều hành vĩ mô nó sẽ bị nới lỏng ở một mức nào đấy khiến cho nền kinh tế nó không ổn định. Rồi là đến tháng 4 khi mà chúng ta có cái thuế đối ứng từ Mỹ thì thật sự là có rất nhiều quan ngại là liệu Việt Nam có thể đạt được mức 8% hay là thậm chí là Việt Nam sẽ phát triển chậm lại hơn rất nhiều, bởi vì cái thuế đối ứng đó thì cái tác động đến nền kinh tế Việt Nam nó không hề nhỏ, đúng không ạ? Nhưng mà với việc là chính phủ kiên định trong việc mình sẽ cần phải đạt được cái mức 8% đó thì nó rút ra được cái gì? Nó rút ra được cái việc là từ phía chính phủ, từ phía cơ quan điều hành, rồi kể cả các doanh nghiệp, họ cũng phấn đấu để đạt được cái mục tiêu đó và họ tìm các cái giải pháp phù hợp để mà đạt được cái mục tiêu đó. Và kết quả là tới cuối năm 2025 thì chúng ta đã đạt được mức tăng trưởng 8,0%. Thế thì ở đây thì Tùng nghĩ rằng là cái việc mình cần xác định là cái mức tăng trưởng 10% nó là một mức tăng trưởng mà mình cần phấn đấu. Như Tùng cũng có chia sẻ phía lúc đầu là với cái bối cảnh hiện tại, nếu mà giá dầu mà vẫn cứ ở ngưỡng khoảng 100 đến 110 đô một thùng trong một thời gian dài nhé, thì ảnh hưởng tới nền kinh tế Việt Nam nếu chưa có sự can thiệp của các chính sách vĩ mô sẽ rơi vào đâu đấy tầm khoảng 0,5%, 0,5 điểm phần trăm đến 1 điểm phần trăm, đúng không ạ? Thì nếu mà có các chính sách vĩ mô thì làm sao? Chính sách vĩ mô thì mình sẽ có thể có chính sách tiền tệ, đúng không ạ? Và chính sách tài khóa. Chính sách tiền tệ thì thật ra hiện tại cũng có những cái khó khăn nhất định. Thì chắc là Quyên cũng có theo dõi cũng biết là lãi suất chúng ta đã bắt đầu tăng lên. Nhưng ở mặt chính sách tài khóa thì chúng ta vẫn còn có cơ hội để mà thúc đẩy những cái động lực hay là những cái chính sách từ phía chính phủ để hỗ trợ cho kinh tế. Ví
Ví dụ điển hình như là chúng ta có thể tiếp tục tăng giải ngân đầu tư công, đúng không ạ? Hoặc là chúng ta có thể giảm thuế. Giảm thuế ở đây có rất nhiều cách giảm thuế. Ví dụ như đợt vừa rồi thì chúng ta giảm thuế ở các cái vấn đề liên quan tới dầu, đúng không ạ? Để hỗ trợ nền kinh tế. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thể trực tiếp hỗ trợ nền kinh tế bằng những cách bình ổn giá để đảm bảo nền kinh tế không bị ảnh hưởng tới giá, ví dụ như là quỹ bình ổn xăng dầu. Thế thì tóm lại thì Tùng nghĩ rằng là với những cái dư địa của nền kinh tế năm 2025 và những cái room mà chúng ta vẫn còn có trong chính sách tiền tệ cũng như chính sách tài khóa, thì cái việc xác định rằng là mình vẫn có thể đạt được 10,0% tăng trưởng GDP trong năm 2026 là mức mà mình vẫn nên nghĩ tới, vẫn nên hướng tới. Và tất nhiên là trong con đường mà chúng ta đi tới cuối năm thì chúng ta cũng phải theo dõi những diễn biến tiếp theo của tình chiến sự tại Iran, và kỳ vọng vào một cái kết cục nó sẽ là tốt tại cái chiến sự Iran đó, để mà nếu mà có một kết cục tốt thì tại sao không phải là cao hơn 10%, đúng không ạ? Mình hoàn toàn có thể hy vọng tới những con số tốt hơn. Và không ai đánh thuế giấc mơ phải không ạ? Mà chưa kể là nội lực của chúng ta đang ngày một tốt hơn và tốt hơn nhiều so với chúng ta kỳ vọng. Con đường sẽ không thay đổi nhưng bài toán tiền tệ thì đang có khá là nhiều biến số, và các khán giả đã liên tục đặt cho anh Tùng những câu hỏi vô cùng khó khăn, và một trong những câu hỏi đó mong muốn anh được trả lời đó chính là chính sách tiền tệ, lãi suất và tỷ giá tiền đồng trong bối cảnh lãi suất hiện đang cao hơn rất nhiều so với cuối quý 3 năm 2025. Và với khả năng ngân hàng trung ương của Mỹ đang cắt giảm lãi suất trong năm nay có vẻ là gần như sẽ không xảy ra. Góc nhìn của anh như thế nào về vấn đề này? Thế thì trước hết thì tôi nghĩ là mình cần nhìn nhận một vấn đề hay là một thực tế, đó là Việt Nam là một nền kinh tế mở. Nền kinh tế mở ở góc độ rằng là mình là một nước xuất khẩu sang các nước khác rất là nhiều, đặc biệt là đối với thị trường Mỹ. Thế và đồng thời thì mình cũng nhập khẩu từ các thị trường bên cạnh như Trung Quốc. Thế thì đối với một thị trường mở thì mình khó mà có thể tránh khỏi những cái biến động của các nền kinh tế xung quanh, đặc biệt là các nền kinh tế lớn như là Mỹ. Ở đây cụ thể là với lãi suất mà Ngân hàng Trung ương Mỹ đang đặt ra. Thì đầu năm nay trước khi mà chiến sự xảy ra thì ngân hàng theo các cái đánh giá của các cái bên mà có giao dịch trên thị trường Mỹ thì họ đang kỳ vọng là Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ cắt giảm 2 lần trong năm nay, 2 lần mỗi lần là khoảng 0,25%. Nhưng mà khi mà chiến sự xảy ra thì như chúng ta đã biết là nó dẫn tới cái chuyện là lạm phát toàn cầu có xu hướng là tăng, tại vì giá dầu tăng rất là mạnh luôn. Bên cạnh giá dầu, các cái giá thành phẩm khác như là giá khí đốt cũng tăng tương đối mạnh, và giá phân bón cũng tăng khá là mạnh. Thế thì khi mà lạm phát tăng cao thì một hệ lụy của nó là khả năng mà Ngân hàng Trung ương Mỹ có thể cắt giảm lãi suất nó giảm đi rất là nhiều. Và cho tới thời điểm hiện tại thì thị trường đang đánh giá là năm 2026, như Quyên có nói là năm 2026 thì khả năng là Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ không cắt giảm lãi suất nữa. Thế thì khi mà Ngân hàng Trung ương Mỹ không cắt giảm lãi suất thì nó sẽ gây ảnh hưởng tới lãi suất của tiền đồng cũng như là tỷ giá của tiền đồng. Nó sẽ là khó khăn hơn cho mình để mà mình nghĩ tới cái việc là điều chỉnh lãi suất giảm xuống, đúng không ạ? Bởi vì khi mà điều chỉnh lãi suất giảm xuống thì mình sẽ đi ngược lại xu hướng của thị trường Mỹ, qua đó thì lại tạo nên một cái áp lực lên tiền đồng, bởi vì tiền đồng của mình sẽ trở nên kém hấp dẫn. Hiện tại là đang có một cái khoảng gap giữa lãi suất tiền Mỹ và lãi suất tiền đồng rồi, và năm 2025 thì đấy cũng là một lý do tại sao mà tiền Việt Nam đồng của chúng ta mất giá so với tiền Mỹ. Thế thì quay lại bên phía Việt Nam thì đối với Tùng thì Tùng kỳ vọng là năm nay, năm 2026 thì tỷ giá, thứ nhất là về mặt tỷ giá thì tỷ giá tiền đồng thì Tùng kỳ vọng là sẽ giữ độ tương đối ổn định. Lý do tại sao? Tại vì năm ngoái khi mà chúng ta nhìn vào cái đà giảm của tiền đồng so với tiền đô thì chúng ta đều biết là những yếu tố chính là giá vàng, giá tiền ảo, rồi là cái chênh lệch giữa tiền đô, lãi suất tiền đô và lãi suất tiền đồng, nó đã tạo những áp lực nhất định lên tiền Việt Nam đồng của chúng ta. Thì hiện tại những cái áp lực đó nó đã giảm đi tương đối là nhiều, đúng không ạ? Tuy nhiên thì với cái diễn biến của tình hình chiến sự tại Iran thì tiền đô nó lại trở thành một cái nơi trú ẩn, theo đúng nghĩa là mọi người bắt đầu đòi hỏi có nhiều tiền đô hơn. Thế thì cái việc đó cũng tạo nên một cái áp lực vô hình đối với tiền đồng. Ngoài ra với việc là Việt Nam mình là nước nhập khẩu dầu, mình cũng có xuất khẩu nhưng mà về cơ bản thì mình là nhập siêu dầu. Thế thì dầu tăng giá thì cái đó cũng tạo nên một cái áp lực với tiền đồng, bởi vì mình sẽ phải cần chuyển sang tiền đô để mua thêm dầu nhiều hơn, và tiền đồng sẽ mất đi sự hấp dẫn đối với tiền đô. Thì Tùng nghĩ rằng là ở đâu đó kỳ vọng thì vẫn sẽ là một cái sự ổn định ở cái mức giá hiện tại, nhưng mà đâu đó vẫn có một cái rủi ro là tiền đồng của chúng ta sẽ có thể lại mất giá so với tiền đô. Nhưng mà so với những cái đợt khủng hoảng trước, hoặc là ngay cả so với đợt khoảng 5 năm gần đây, thì khả năng cao là tiền đồng sẽ không mất giá quá nhiều so với tiền đô. Trong đánh giá
của Tùng thì Tùng đánh giá là có thể ở đâu đấy mức 1 đến 3% nếu mà cái chiến sự này tiếp tục diễn biến và giá dầu tiếp tục neo cao. Về mặt lãi suất thì có lẽ là chúng ta phải nhìn lại một chút để mà có thể có đánh giá chính xác là từ quý 3 năm ngoái tới hiện tại là lãi suất đã tăng, nhưng mà là tăng ở từ một cái mức tương đối thấp, và cái mức thấp đó được chủ định để thấp để mà có thể nền kinh tế Việt Nam vực dậy và tăng tốc trong kỷ nguyên vươn mình mới, đúng không ạ? Thế thì ở cái mức lãi suất hiện tại, nếu mà mình nhìn về quá khứ, mình sẽ thấy rằng là nó tương đương đâu đấy, kể cả lãi suất huy động vốn hay là lãi suất cho vay, nó tương đương đâu đấy tầm khoảng năm 2022. Và cái nền tảng của nền kinh tế Việt Nam hiện tại nó khác hơn rất nhiều so với năm 2022. Tùng nghĩ rằng mình có thể tự tin để nói rằng là nền tảng của nền kinh tế Việt Nam hiện tại nó ổn định hơn rất nhiều. Như Tùng cũng chia sẻ lúc nãy, GDP tăng cao, rồi là vốn giải ngân đầu tư công, giải ngân FDI, và đặc biệt hơn nữa là khi mà nhìn một cái chỉ số mà Tùng rất là ưa thích, đó là chỉ số PMI, nó nhìn vào những cái đánh giá của các cái doanh nghiệp cho giai đoạn khoảng 12 tháng sắp tới, thì trong 8 đến 9 kỳ vừa rồi là nó đều ở ngưỡng mở rộng. Và không những thế thì cái sự tự tin của các doanh nghiệp, của các cái nhà vận hành công ty, họ đang có cái mức tự tin hơn rất nhiều cho nền kinh tế Việt Nam. Thế nó khác rất nhiều so với năm 2022. Mặc dù GDP năm 2022 với GDP năm 2025 là tương đương 8,02%, nhưng mà cái bức tranh nó khác hoàn toàn. Thế thì ở cái thời điểm hiện tại với cái lãi suất hiện tại thì tôi nghĩ đây là một lãi suất nó không, tất nhiên nó không còn là thấp, không còn là rẻ như là hồi năm 2025, nhưng mà nó ở đâu đấy ở cái ngưỡng phù hợp với lại mức tăng trưởng GDP hai con số và với cái mức lạm phát mà mình đang có hiện tại. Thế thì tương lai thì sẽ như thế nào? Tùng nghĩ rằng là tương lai thì lãi suất Việt Nam sẽ tương đối ổn định ở đây. Tất nhiên là nếu mà có các cái biến động bên ngoài thì ngân hàng nhà nước Việt Nam sẽ rất là nhạy bén và điều chỉnh lãi suất theo cái hướng mà phù hợp với nền kinh tế Việt Nam và đảm bảo là nền kinh tế Việt Nam vẫn có thể tăng trưởng tiếp. Nếu mà tình hình chiến sự tại Trung Đông mà nó diễn ra một cách tốt đẹp hơn thì mình có thể kỳ vọng rằng là lãi suất tiền Việt sẽ có thể được có những cái điều chỉnh nó mang tính tích cực và hỗ trợ nền kinh tế Việt Nam. Thì đấy là những cái gì mà Tùng nghĩ là sẽ có thể xảy ra với lãi suất và tỷ giá tiền đồng. Vâng. Với Hoa Tiêu Đặng Thanh Tùng của chúng ta rất là lạc quan trong tình hình chiến sự Mỹ với Iran căng thẳng. Bên cạnh đó thì anh cũng khuyên các nhà đầu tư cũng không cần phải cố gắng bắt đáy hay là không sợ đu đỉnh về giá dầu. Kỳ vọng về lãi suất cũng sẽ không tiếp tục tăng lên để đẩy mạnh lạm phát trong thời gian tới. Tuy nhiên với những cái biến động trên thế giới vẫn đang ngày một diễn ra và những biến động trong nước cũng liên tục cập nhật cho các nhà đầu tư, thì họ đều rất quan tâm đến cái bức tranh toàn cảnh cho năm 2026. Việt Nam chúng ta bước vào cái nhiệm kỳ mới với những thách thức không hề nhỏ. Anh có phân tích hay đánh giá như thế nào về tình hình kinh tế từ giờ cho đến cuối năm không? Thật ra nếu mà nói lạc quan thì cũng chưa hẳn lạc quan đâu, bởi vì tình hình chiến sự ở Iran thì nó vẫn còn tương đối mơ hồ. Nhưng mà như Tùng có nói thì 1-2 tuần đầu chúng ta có một cái bức tranh nó chưa rõ ràng. Hiện tại thì bức tranh nó đã tương đối rõ ràng hơn một chút, tức là mình biết là những chuỗi cung ứng nó đang có vấn đề ở đâu, giá cả thì nó sẽ có thể ảnh hưởng như thế nào, thì qua đó thì các cái chính sách của chính phủ sẽ được điều chỉnh cho phù hợp để mà đảm bảo là cái nền kinh tế Việt Nam nó vẫn có thể tiếp cái đà năm 2025, đúng không ạ? Thì như Tùng cũng có chia sẻ lúc nãy là cái mục tiêu mà 10% thì chúng ta vẫn phải cần kiên định với nó. Và ở đâu đó nếu mà không có cái sự điều chỉnh phù hợp của chính sách vĩ mô, và nếu mà chiến sự Iran nó vẫn tiếp tục như này, nó vẫn cứ kéo dài, có thể là không căng thẳng leo thang nữa, nhưng mà nó cứ kéo dài thì ở đâu đó nó sẽ ảnh hưởng đến tốc độ tăng trưởng GDP của chúng ta là khoảng 1%, đúng không ạ? Và Tùng nghĩ rằng là cái dư địa để mà chính phủ có thể can thiệp hoặc là có thể đẩy mạnh các cái chính sách để đảm bảo cho nền kinh tế vẫn theo cái đà tăng trưởng, có thể không phải là 10% nhưng mà gần ngưỡng 10% là hoàn toàn có. Chúng ta đã nhìn thấy là năm ngoái thì chúng ta bội thu ngân sách, đúng không ạ? Thì bội thu ngân sách thì sẽ có thể dẫn tới việc là mình có thể tăng trưởng giải ngân đầu tư công. Cái thứ hai mà Tùng nghĩ là một cái điểm mà Tùng rất kỳ vọng năm nay được nhìn thấy rõ ràng hơn, đó là các cái chính sách và các cái nghị quyết của nhà nước. Trong năm 2025 và 2026 thì năm 2025 thì chúng ta có nghị quyết 68, đúng không ạ, về kinh tế tư nhân. Năm 2026 thì chúng ta có nghị quyết 79 về kinh tế nhà nước. Thế thì nếu mà quên nhớ rằng là cái nghị quyết 68 thì ra vào khoảng quý 2 năm 2025, tức là hiện tại thì chúng ta mới có khoảng đâu đấy 2-3 quý thôi là cái nghị quyết đấy ra, rồi sau đấy là có các thông tư hướng dẫn. Thì nghị quyết 79 thì cũng mới chỉ ra vào đầu tháng 1 năm nay. Thế cái mà Tùng kỳ vọng nhìn thấy ở đây là những cái thực thi của các cái nghị quyết đó, những cái diễn biến thực tế mà các cái doanh nghiệp tư nhân cũng là doanh nghiệp nhà nước họ sẽ dựa vào các cái nghị quyết đấy để họ đẩy mạnh
cái hoạt động của doanh nghiệp của họ. Thì năm 2025 ở phía kinh tế tư nhân thì mình đã nhìn thấy những cái ví dụ của nền kinh tế tư nhân vào khoảng nửa sau năm 2025 đã tăng trưởng rất là mạnh mẽ. Thế thì dựa vào những cái gì đã diễn ra trong 2025 thì Tùng kỳ vọng rằng là từ việc hoạch định chính sách đến việc thực thi chính sách của nghị quyết 68 cũng như nghị quyết 79 sẽ rất là rõ ràng hơn cho năm 2026 năm nay. Và với việc mình đã có hai cái nghị quyết đó để đảm bảo rằng tất cả các cá thể trong nền kinh tế nhé, thì cái này tương đối là khác so với lại những thời kỳ trước đây, là khi mà chúng ta thường tập trung có thể là vào một cái cá thể hoặc một thành phần cá thể của nền kinh tế, thì bây giờ tất cả các thành phần cá thể của nền kinh tế là đều được khuyến khích để có thể phát triển tới cái mức mà họ đáng nhận được, đáng có thể phát triển được. Thì đây là và khi mà mình đọc cái nghị quyết 68 và nghị quyết 79 chẳng hạn, thì mình thấy rằng hai nghị quyết này nó không phải là đối chọi nhau hay là không phải song song nhau, mà rất là phối hợp với nhau. Thì một bên là kinh tế nhà nước, một bên là kinh tế tư nhân, xong chúng ta có các cái mô hình phối hợp giữa kinh tế nhà nước và kinh tế tư nhân rất là rõ ràng. Nên là kỳ vọng của Tùng là nền kinh tế của chúng ta thì sẽ càng ngày càng mạnh hơn trong cái nội lực của chính nền kinh tế, thay vì là mình tiếp tục phải dựa vào các cái yếu tố bên ngoài, và qua đó thì mình cũng giảm thiểu được các cái rủi ro từ yếu tố bên ngoài, đặc biệt là như là chiến sự tại Iran này. Thế thì tóm lại thì Tùng nghĩ rằng là cái kỳ vọng của Tùng thì vẫn là một cái kỳ vọng nền kinh tế vẫn tiếp tục phát triển, tăng trưởng với cái đà tăng trưởng của năm 2025 và có thể là mạnh mẽ hơn. Đâu đó thì mình vẫn phải theo dõi những cái diễn biến tiếp theo của tình chiến sự tại Iran. Vẫn sẽ có những cái rủi ro, nhưng mà tới thời điểm hiện tại thì Tùng đánh giá là tương tự như cái đợt mà thuế đối ứng của Mỹ năm ngoái, thì chính phủ của chúng ta đã rất là chủ động trong việc tìm kiếm các giải pháp. Theo như Tùng biết thì 28 tháng 2 là bắt đầu chiến sự nổ ra, đúng không ạ? Mà ngay cả trước đấy và ngay tại cái hôm mà chiến sự là các cái tổng công ty, các cái tập đoàn và chính phủ Việt Nam là cũng đã chủ động tìm kiếm, liên hệ với các đối tác mà chúng ta có quan hệ giao thương để mà tìm kiếm nguồn thay thế hoặc là tìm kiếm các cái giải pháp để đảm bảo là nguồn cung ứng Việt Nam không bị đứt gãy. Thì đấy là một cái tín hiệu mà tôi nghĩ rất là tích cực của kinh tế Việt Nam. Chúng ta sẽ khó mà có thể tránh khỏi những cái ảnh hưởng từ các cái yếu tố bên ngoài, nhưng mà với việc rằng là luôn luôn chủ động và tìm kiếm giải pháp thì tôi tin tưởng là nền kinh tế Việt Nam vẫn sẽ phát triển mạnh mẽ trong các năm tới. Vâng, cảm ơn anh Tùng ạ. Rõ ràng thì vĩ mô vẫn đang có rất nhiều thử thách như anh Tùng có chia sẻ. Tuy nhiên câu chuyện nâng hạng năm nay sẽ luôn là một điểm sáng mà rất nhiều nhà đầu tư của chúng ta đang quan tâm, và họ cũng tiếp tục gửi những câu hỏi liên quan đến câu chuyện nâng hạng này về cho anh Tùng. Việt Nam sẽ được FTSE nâng hạng lên thị trường mới nổi vào ngày 7 tháng 4 năm 2026. Vậy thì anh Tùng đánh giá xác suất và mức độ bền vững của dòng vốn ngoại vào Việt Nam là bao nhiêu ạ? Câu hỏi rất là thú vị. Đánh giá mức độ và xác suất cũng không dễ đâu, nhưng mà Tùng thì có một ý như này, tức là cái việc mà dòng vốn ngoại trở lại Việt Nam khi mà Việt Nam sẽ chính thức được đưa vào các cái rổ chỉ số của FTSE vào tháng 9 năm 2026 thì gần như chắc chắn. Lý do tại sao? Tại vì là có rất nhiều quỹ thụ động họ theo dõi cái rổ chỉ số của FTSE đối với thị trường mới nổi. Thế thì khác với thị trường cận biên thì thường là các cái quỹ chủ động và họ thường đầu tư theo cái định hướng riêng của quỹ chứ không đầu tư theo chỉ số. Thế thì ở đây nếu mà khi mà các quỹ chủ động họ đầu tư theo chỉ số thì về cơ bản khi một thị trường được đưa vào cái rổ chỉ số đó thì cái diễn biến tiếp theo là họ sẽ mua cái thị trường đó. Thế thì cái dòng vốn ngoại nó sẽ chảy vào nó tương đối là bền vững, tại vì là họ sẽ phải đầu tư ở Việt Nam thôi. Và ngay cả trước khi mà cái việc dòng vốn thụ động nó xảy ra thì các cái đánh giá cũng như nghiên cứu của không chỉ FTSE mà là các bên độc lập, họ cũng đánh giá rằng là các cái quỹ chủ động họ cũng dần dần họ mua vào Việt Nam, đặc biệt là trong cái bối cảnh là định giá của Việt Nam sau cái đợt điều chỉnh vừa rồi thì cũng đã tương đối hấp dẫn. Trước đấy thì đã là hấp dẫn rồi, bây giờ thì càng hấp dẫn nữa, đúng không? Và như Tùng đã có chia sẻ thì các cái yếu tố ảnh hưởng từ bên ngoài nó chắc chắn là sẽ có những cái ảnh hưởng nhất định đối với nền kinh tế Việt Nam, nhưng mà ở cái mức tăng trưởng mà gần xấp xỉ đâu đó 2 con số hoặc là 2 con số thì đấy là một cái mức tăng trưởng rất là đáng ghen tị của các nước trên thế giới. Và hiển nhiên là đối với các nhà đầu tư mình tìm kiếm cái return cho họ thì họ sẽ tìm kiếm những cái nền kinh tế nào mà có khả năng có mức tăng trưởng như thế, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng tới mức tăng trưởng của các doanh nghiệp trên thị trường chứng khoán. Thế thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy theo một hướng khác nữa. Thực ra từ đầu năm tới nay, tức trong khoảng 2-3 tháng đầu năm thì khối ngoại là vẫn bán dòng, nhưng mà bán dòng rất mạnh vào tháng thứ 3, tại vì yếu tố địa chính trị, đúng không ạ? Khi mà địa chính trị xảy ra thì họ cũng thường là cũng không phải là phân biệt thị trường, mà tất cả các thị trường sẽ thường là bị rút vốn, tại vì có những cái rủi ro nhất định mà họ sẽ cần thời gian để họ đánh giá. Thì cái việc đầu tiên họ làm là họ rút vốn đã.
nhất là đặc biệt là trong bối cảnh là thị trường Việt Nam của chúng ta cũng đã có những cái đà tăng trưởng nhất định từ đầu năm. Vậy thì nếu mà bỏ cái tháng 3 ra, mình nhìn vào 2 tháng đầu tiên thôi, tức là bỏ cái đoạn chiến sự ra, nó còn đang nhũng nhiễu nhiều tín hiệu không rõ, thì trong 2 tháng đầu năm là mình đã nhìn thấy có những cái phiên mà nhà đầu tư khối ngoại họ mua dòng. Thế thì họ mua dòng thì cho thấy là họ đã có những cái sự hứng thú đối với thị trường Việt Nam, đúng không ạ? Và như vậy thì với việc là họ đã có những cái phiên mua dòng, với việc rằng là tháng 9 này mình sẽ được đưa vào các rổ chỉ số của FTSE, và với việc là cái chiến sự tại Iran theo Tùng đánh giá là đã dần dà có những cái chuyển biến mà nó có thể đâu đó mình cảm thấy nó yên tâm hơn một chút. Tất nhiên là ở tại thời điểm hiện tại để mà nói rằng chiến sự nó đã hoàn toàn ổn hơn thì chưa thể nói được, đúng không ạ? Vẫn có những cái sự kiện mà khiến cho chúng ta còn cần phải đánh giá rủi ro. Thì Tùng tin rằng là cái dòng vốn ngoại mà chảy ngược lại vào thị trường chứng khoán Việt Nam trong thời gian tới là một cái mà mình có thể hoàn toàn kỳ vọng. Vâng. Vậy thì có một bài toán đặt ra, nếu là anh là một trong những nhà đầu tư của DC ạ, anh sẽ phân bổ tài sản tối ưu như thế nào để vừa tận dụng được phòng thủ rủi ro vĩ mô toàn cầu và tận dụng được cơ hội nâng hạng ạ? Đây là một câu hỏi tương đối khó, tại vì sao? Tại vì là để mà phân bổ đầu tư thì nó thật ra nó sẽ phụ thuộc rất nhiều vào cái mức độ chịu đựng rủi ro của các nhà đầu tư. Ví dụ như cá nhân Tùng thì Tùng lại là một người tương đối thích chịu được rủi ro, nên là ở thời điểm hiện tại với cái mức mà chứng khoán đang được định giá tương đối hấp dẫn, và nếu mà mình nhìn vào một cái góc độ là nhìn vào lâu dài đó, và lâu dài thì như DC cũng chia sẻ trước đây và cá nhân Tùng cũng cùng quan điểm, đó là mình nhìn thấy cái đích đến của năm 2030 rồi là sau đấy là Việt Nam sẽ ở đâu. Cái đường đi nó sẽ có thể là gập ghềnh, nhưng mà mình nhìn thấy đích đến, và đích đến là một cái mức tăng trưởng tương đối hấp dẫn. Thì với thị trường chứng khoán đang ở mức định giá tương đối hấp dẫn hiện tại thì mình sẽ có thể giải ngân dần dần vào chứng khoán rồi. Nhưng mà đối với các cái nhà đầu tư mà có thể quan trọng hơn về vấn đề là họ cần bảo đảm vốn, hoặc họ cần một cái nguồn thu nhập nó tương đối ổn định, không quá quan tâm về các cái vấn đề tăng trưởng vượt bậc, tăng trưởng tài khoản 30%, 50% hoặc kể cả nhân 2/3, thì họ sẽ có thể ở đâu đó họ chọn đầu tư nhiều vào các cái kênh như là kênh tiền gửi hoặc là kênh trái phiếu. Nhưng mà trong bối cảnh hiện tại thì Tùng nghĩ rằng ở bất kỳ một cái danh mục đầu tư nào thì cũng nên có một cái sự phân bổ về chứng khoán. Tại vì sao? Tại vì chứng khoán là kênh có lẽ là trực tiếp nhất để hưởng lợi từ đà tăng trưởng của nền kinh tế. Và Tùng thì nghĩ rằng là nền kinh tế Việt Nam vẫn đạt được những cái con số kỳ vọng, vẫn sẽ đạt được những cái tăng trưởng mà chính phủ đã đặt ra, có thể là thấp hơn ở đâu đó 0,5 đến 1 điểm phần trăm, hoặc là kể cả 1 đến 2 điểm phần trăm. Nhưng mà những cái đó nó sẽ là rủi ro ngắn hạn và chúng ta vẫn sẽ có đà tăng. Thế nên là ở góc độ mà nếu mà nhìn nhận từ bất kỳ một cái danh mục đầu tư nào thì Tùng sẽ luôn luôn có một cái lựa chọn về cổ phiếu trong đó. Ở thời điểm hiện tại thì cá nhân Tùng đánh giá là nó sẽ tương đối khó khăn cho nhà đầu tư cá nhân nếu mà nhà đầu tư cá nhân chọn lựa những cổ phiếu để đầu tư, tại vì ngoài cái việc là có rủi ro toàn thị trường thì hiện tại cũng tương đối khó khăn để mà nhìn nhận được ngành, không những là ngành mà là các cổ phiếu mà có những cái mức tăng trưởng hấp dẫn, hay là có những cái rủi ro đối với lại cái chiến sự ở Iran hay là các cái địa chính trị khác. Thế thì như cá nhân Tùng thì Tùng cũng đầu tư phần nhiều là vào các cái chứng chỉ quỹ, bởi vì là tất nhiên là mình đã làm trong ngành tài chính thì mình cũng biết nhiều rồi, nhưng mà về cái việc gọi là quản lý quỹ hay quản lý quỹ đầu tư thì ở đâu đó tôi nghĩ rằng là các cái quỹ đầu tư chuyên nghiệp họ sẽ có lợi thế hơn khi mà đánh giá các cái rủi ro cũng như là đánh giá tiềm năng một cách hợp lý nhất khi nhìn vào tổng thể bức tranh. Vâng. Với Hoa Tiêu Đặng Thanh Tùng, tổng kết cho phần phim mô này thì nếu như anh đối mặt với một nhà đầu tư đang lo lắng khi mà mặt bằng lãi suất tăng lên cao, tiền rẻ hiện đang không còn và cộng thêm nhiều biến động về chính trị, thì anh sẽ khuyên họ như thế nào khi mà cơ hội nào cho thị trường chứng khoán năm 2026, và anh sẽ khuyên họ một nhóm ngành tích cực nào trong thị trường này ạ? Nếu mà tiền không rẻ đấy thì chứng tỏ là có hai điều. Một là tất nhiên là có thể là kinh tế đang gặp khó khăn, còn nếu mà kinh tế mà đang phát triển bền vững và tốt như hiện tại ấy, thì cái sản phẩm tiếp theo đó là thị trường chứng khoán nó sẽ tốt. Đấy, nên là ở cái mức độ mà gọi là đánh giá tiền không còn rẻ nữa thì Tùng sẽ lại nghĩ rằng là mình cần cân nhắc xem là chứng khoán còn cái dư địa tăng như thế nào. Thế thì trong những đánh giá của không chỉ DC mà rất nhiều bên
thì với cái mức tăng trưởng GDP khoảng từ 8 đến 10% hay hai con số như là mình vẫn nói, thì thị trường chứng khoán vẫn còn dư địa tăng trưởng, không những là hai con số mà là ở đâu đó hai con số cao, hơn 15%, 17%, ở mức độ đó tùy vào cái ngành nghề cũng như là cái cổ phiếu mà mình đang nhìn nhận. Thế thì do đó thì với cái lãi suất tăng lên thì nếu mà mình không muốn gửi tiết kiệm mà mình muốn đạt được một cái mức lãi suất cao hơn thì rõ ràng kênh chứng khoán là một kênh mà mình nên cân nhắc. Và về ngành nghề thì tôi nghĩ là trong thời kỳ hiện tại khi mà cái nền kinh tế của chúng ta vẫn còn có những cái sự hỗ trợ của ngân hàng để mà có thể tăng trưởng mạnh mẽ hơn, thì ngành ngân hàng vẫn là một cái ngành mà Tùng đánh giá là sẽ có mức tăng trưởng tương đối ổn định và tương đối bền vững trong các thời kỳ tiếp theo. Nên là ngân hàng sẽ là một cái ngành mà Tùng theo dõi. Ngoài ra thì có thể chưa phải là ngay trực tiếp, ngay lập tức, nhưng mà các cái ngành liên quan tới ngành tiêu dùng thì sẽ là ngành hưởng lợi trực tiếp từ nền kinh tế khi mà kinh tế phát triển ổn định. Đấy, thì đấy là hai ngành mà Tùng nghĩ là Tùng sẽ theo dõi sát sao và kỳ vọng là hai ngành đó sẽ có những cái đà tăng trưởng tốt trong những năm tiếp theo. Vâng, với hai nhóm ngành như vậy và theo dự đoán của anh Tùng thì sau khi nâng hạng, index của chúng ta sẽ có khả năng tăng thêm bao nhiêu phần trăm ạ? Câu này thì rất khó, tại vì sao? Tại vì là tất nhiên là mình phải nhìn vào cái việc là chỉ số VN Index là rơi vào đâu đấy, rơi vào điểm nào trước khi mà mình được đưa vào chỉ số, đúng không ạ? Nhưng mà Tùng chỉ lấy qua một ví dụ của một số vài thị trường thôi. Thì khi mà các cái thị trường khác được đưa vào rồi chỉ số thị trường mới nổi của FTSE thì đều có những cái đà tăng hai con số, đúng không? Mà các cái thị trường đó chỉ là được đưa vào rổ thôi, chứ cũng không hẳn là họ có cái hỗ trợ của nền kinh tế. Thế thì nhìn trong quá khứ các nền kinh tế mà tăng trưởng hai con số thì cái thị trường chứng khoán thật sự là họ tăng là cái mức tăng trưởng nó rất là mạnh. Mình không chỉ nhìn tới phần trăm nữa mà có thể ở đâu đó là tới số lần. Không có gì đảm bảo rằng là thị trường Việt Nam sẽ như thế. Nhưng mà dựa vào những cái gì mà mình đã biết thì hoàn toàn có thể kỳ vọng vào một mức tăng trưởng hấp dẫn cho thị trường Việt Nam trong cái giai đoạn sắp tới khi mà đưa vào rồi chỉ số của FTSE. Và Tùng muốn nhấn mạnh lại một điều rằng là FTSE đối với Tùng và có lẽ là ở đâu đó cũng song hành với chính phủ của Việt Nam là mới chỉ là bước đầu. Mình sẽ còn MSCI vào năm 2030 và kỳ vọng là sẽ có thể còn trước 2030 là mình sẽ được đưa vào MSCI. Và song song với đó thì Việt Nam sẽ có thể được nâng hạng để mà trở thành chỉ số investment grade, thay vì hiện tại là mình vẫn chỉ là high yield thôi. Thì cái đó, tất cả những cái phát triển cái đà phát triển đó đều là những cái rất là tích cực cho Việt Nam và cho các cái thị trường tài chính của Việt Nam nói chung. Và xin được cảm ơn anh Tùng và những quan điểm chia sẻ của anh dành cho các nhà đầu tư của Dragon Capital ngày hôm nay. Cảm ơn Quyết. Bức tranh vĩ mô thì anh Tùng đã giúp cho nhà đầu tư có nhiều góc nhìn đa chiều hơn, cũng như là những phân tích cặn kẽ về thị trường chứng khoán nói riêng và toàn cảnh kinh tế Việt Nam năm 2026 nói chung rồi ạ. Vậy thì chuyển sang góc độ thực chiến của các quỹ cổ phiếu. Anh Tuấn ơi, trước khi đi sâu vào những thắc mắc của nhà đầu tư, anh có thể cập nhật nhanh về hiệu suất hoạt động của quỹ DCDS trong quý 1 cũng như định hướng chiến lược đầu tư trong quý 2 năm 2026 sắp tới được không ạ? Cảm ơn Quyên. Tình hình của quỹ DCDS trong quý 1 đó là quỹ có mức sụt giảm là 6,6%, cao hơn cái mức sụt giảm index là 6,2%. Một phần vì tình hình chiến sự Mỹ và Iran đã gây ảnh hưởng rất là nhiều đến thị trường, và quỹ DCDS cũng không ngoại lệ là bị ảnh hưởng bởi sự sụt giảm của nhiều cổ phiếu. Đặc biệt là các cổ phiếu mà đã tăng trưởng rất là mạnh và đóng góp vào cái việc tăng trưởng mạnh của DCDS trong năm 2025 lại sụt giảm mạnh hơn thị trường chung, bởi vì những cái quỹ mà nhiều cổ phiếu đã tăng 100-200% thì cái mức sụt giảm là cũng khá là mạnh. Chính vì vậy nó cũng gây ảnh hưởng nhiều hơn. Tuy nhiên là quỹ cũng rất là chủ động đã giảm tỷ trọng và chốt lời một số cái cổ phiếu rủi ro và beta cao. Chính vì vậy là hiện tại là cái mức quỹ các cổ phiếu trong danh mục của quỹ đã đạt ở mức cân bằng khá là tốt, và mình nghĩ rằng là thời gian tới khi mà thị trường phục hồi thì quỹ DCDS sẽ có sự phục hồi tốt. Dạ vâng. Tại thời điểm biến động mạnh như vậy thì việc mua vào những chứng chỉ quỹ giảm sâu liệu có phải là sự lựa chọn đúng đắn hay không ạ? Theo anh, và với anh Tuấn thì trong trường hợp nào nên hoán đổi giữa các chứng chỉ quỹ ạ?
Mình nghĩ là khi các bạn đầu tư chứng chỉ quỹ á, là những giai đoạn mà chứng chỉ quỹ giảm sâu thực ra là những giai đoạn rất là tốt để mà gia tăng đầu tư cũng như là giảm giá trị vốn. Ờm, Thông thường á, là tâm lý nhà đầu tư á, là thích là khi mình mua chứng chỉ quỹ vào và mình thấy chứng chỉ quỹ tăng mạnh và mình rất là thích đầu tư thêm vào những thời điểm đó. Nhưng mà thực chất là theo mà chúng tôi làm thống kê đó, là chúng tôi thấy là những nhà đầu tư nào mà gia tăng đầu tư khi thị trường giảm mạnh thì cái hiệu suất đầu tư về lâu và dài của họ đạt được cái lãi suất tốt hơn là những nhà đầu tư chỉ giải ngân trong những giai đoạn thị trường tốt. Chính vì vậy là chúng tôi khuyên nhà đầu tư là sẽ nên tranh thủ những lúc mà thị trường điều chỉnh mạnh để mà gia tăng đầu tư cũng như đầu tư định kỳ và kiên định với những chiến lược như thế. Còn việc mà hoán đổi các chứng chỉ quỹ thì mình nghĩ là nó tùy thuộc vào là cái khẩu vị rủi ro của nhà đầu tư có thay đổi hay không. Còn nếu mà giả sử các bạn vẫn là muốn lựa chọn quỹ đầu tư cổ phiếu đi, thì nếu mà thì có thể là trong vòng 2 đến 3 năm bạn review lại những cái chứng chỉ quỹ mà cái hiệu suất 12 tháng, 24 tháng hay là 36 tháng, thì bạn xem thử là cái quỹ đầu tư mà bạn đang đầu tư có nằm trong top các quỹ trên thị trường hay không. Nếu mà quỹ đó đầu tư đó liên tục không nằm trong top các quỹ trên thị trường thì mình nghĩ là bạn có thể nên xem xét thay đổi. Vâng. Trong bối cảnh địa chính trị thế giới đang có nhiều diễn biến phức tạp, kết hợp với áp lực từ xu hướng tăng lãi suất điều hành của hệ thống ngân hàng, thì với tư cách là một nhà đầu tư vào DCDF 3 năm, thì có nhà đầu tư muốn tìm hiểu rõ hơn về kịch bản ứng phó của quỹ. Và cụ thể, quỹ đã và đang thực hiện việc tái cơ cấu danh mục như thế nào để chuyển dịch từ các nhóm ngành nhạy cảm với lãi suất như bất động sản sang các nhóm ngành có sức chống chịu tốt hơn ạ? Anh có thể chia sẻ thêm cho các nhà đầu tư lâu năm của chúng ta được biết được không ạ? Cảm ơn bạn. Thì như mình cũng có đề cập đến trước đây, đấy là một trong những cái điểm rất là mạnh của DCS đó là cái việc rất là linh hoạt, và DCS là luôn dựa ứng phó tình hình và thực hiện chiến lược xoay trục ngành để mà chủ động giảm tỷ trọng vào những ngành mà bị ảnh hưởng bởi những cái sự kiện, ví dụ như là ảnh hưởng bởi lãi suất, cũng như là ngành bất động sản hay là chứng khoán. Thì mình giảm tỷ trọng để mà mình chuyển qua những cái ngành là có sức chống chịu tốt hơn và ít bị ảnh hưởng bởi những yếu tố bên ngoài như là ngành ngân hàng, bán lẻ và công nghệ. Chúng tôi ưu tiên những doanh nghiệp mà có chất lượng tài sản tốt và bảng cân đối tài chính vững mạnh để mà có thể vượt qua được những thời điểm khó khăn. Và ngoài ra là chúng tôi cũng quản trị cái mức tiền mặt ở tùy thời điểm khác nhau. Ví dụ như khi mà thị trường có dấu hiệu rủi ro cao thì chúng tôi có thể là nâng tiền mặt lên cái mức có thể là 20-30%. Và lượng tiền mặt này đóng vai trò giống như là một cái nguồn lực dự phòng để mà chúng ta có thể giải ngân khi mà thị trường bị bán hỗn loạn, và mình thấy là nhiều cổ phiếu bị gọi là quá bán và chiết khấu rất là tốt so với cái nội tại, thì những thời điểm đấy là những thời điểm thực ra là rất là tốt để mà mua tích lũy và dài hạn. Và với kinh nghiệm hơn 30 năm ở thị trường Việt Nam của Dragon Capital thì DCDS cũng như DCD cam kết duy trì kỷ luật đầu tư để bảo toàn vốn cũng như là tối ưu hóa lợi nhuận cho nhà đầu tư. Vâng. Từ đầu năm 2026 đến nay, như anh Tuấn cũng có chia sẻ, thì hiện thị trường cũng có rất nhiều quỹ cổ phiếu có hiệu suất âm, và cũng rất là tiếc thì DCDS của chúng ta là một trong những quỹ cổ phiếu có hiệu suất âm nặng nhất. Điều đó một phần có thể lý giải đơn giản là do thị trường chung, hoặc là do các cổ phiếu trong danh mục bị chiết khấu rất là sâu, nhưng anh cũng có chia sẻ với nhà đầu tư và với Quyên. Vậy thì theo anh, trong 9 tháng còn lại của năm 2026, quỹ có phương án nào để có thể cải thiện hiệu suất trở thành dương khoảng 10% và cao hơn lãi suất tiết kiệm là được ạ? Thì anh có thể chia sẻ thêm với nhà đầu tư của chúng ta được không ạ? Câu hỏi rất là đúng tình hình ha. Đó là đầu năm đến giờ là DCDS là chưa có mức tăng trưởng dương, và hiện tại là đến cuối quý 1 là âm 6,6% như mình có đề cập vừa rồi. Đúng là không mong muốn, nhưng mà cái việc mà có những DCDS có những giai đoạn thua kém so với
thị trường cũng như so với các quỹ khác á, thì thực ra là mình nghĩ cũng rất bình thường. Tại thực chất là không có quỹ nào có thể là duy trì liên tục và lúc nào cũng là outperform so với các quỹ khác một cách gọi là mạnh mẽ. Và có một cái gọi là cái thực tế là nó rất là gần như rất là hiển nhiên là một cái danh mục mà khi mà chúng ta sở hữu một danh mục mà nó đã tăng rất là mạnh, có thể là DCDS có thể nó là quỹ mà có thể đạt mức tăng trưởng tốt nhất của thị trường trong năm 2025, thì các cổ phiếu trong danh mục của quỹ là chịu một cái áp lực chốt lời rất là lớn, đặc biệt là khi mà thị trường có những cái gọi là cái sự kiện như sự kiện là chiến tranh Mỹ với Iran vừa rồi, thì những cổ phiếu mà tăng mạnh của DCDS là cũng gặp áp lực chốt lời mạnh hơn so với thị trường chung. Tuy nhiên thực ra là quỹ cũng rất là chủ động và giảm tỷ trọng và chốt lời, và cái việc mà tái cơ cấu này nó đã diễn ra từ tháng 1 chứ không phải là khi chiến sự xảy ra. Chính vì vậy mình nghĩ là trong giai đoạn 12, 24 tháng tới thì mình nghĩ là DCDS sẽ có thể là tiếp tục ghi nhận kết quả tốt so với thị trường chung, khi mà quỹ rất là linh hoạt cũng như là liên tục tái cơ cấu danh mục cũng như là quản trị rủi ro một cách tốt nhất. Và các phương án mà cụ thể hơn là các phương án mà DCDS đã và đang làm, đấy là quản trị rủi ro linh hoạt. Quỹ đã chủ động nâng tiền mặt để mà giảm thiểu thiệt hại và chuẩn bị nguồn lực để mà mua vào khi cổ phiếu về cái vùng giá hấp dẫn, cũng như là cái rủi ro thị trường nó giảm trở lại. Đặc biệt là quỹ tập trung vào những doanh nghiệp mà có nội lực mạnh, có dự kiến tăng trưởng tốt so với thị trường chung. Chúng tôi dự kiến là thị trường chung có thể đạt cái mức tăng trưởng đâu đấy khoảng 18-19% trong 2026. Và đặc biệt là chúng tôi thấy là có khá là nhiều doanh nghiệp đạt được cái mức tăng trưởng trên 40% trong năm 2026. Và các doanh nghiệp này theo chúng tôi nhận định là rất là ít bị ảnh hưởng bởi tình hình chiến sự Mỹ và Iran. Thì đấy là những cái doanh nghiệp của chúng tôi sẽ gia tăng đầu tư khi mà các cổ phiếu họ điều chỉnh mạnh ha. Và chúng tôi nghĩ là cái làn sóng IPO sắp tới cũng như là cái lộ trình nâng hạng thị trường sẽ là chất xúc tác mạnh mẽ cho thị trường trong nửa cuối 2026. Về cái kỳ vọng mà 10% từ đây đến cuối năm của bạn thì mình nghĩ là khả năng đạt được rất là cao. Tuy là về mặt gọi là về mặt timing á, thực tế là mình rất là khó để mà mình chắc chắn về một cái điều gì đấy trong vòng 3 đến 6 tháng tới. Nhưng mà nếu mình nghĩ dài hơn đi thì mình nghĩ là trong vòng 12 đến 24 tháng thì hoàn toàn bạn có thể kỳ vọng là DCDS có thể đạt được mức tăng trưởng 15% mỗi năm. Thực tế kết quả trong vòng 3 năm qua của DCDS á, cái mức tăng trưởng trung bình 3 năm qua cho đến tại thời điểm này, nghĩa là tại thời điểm mà DCDS có cái 3 tháng đầu năm không được tốt á, thì cái mức tăng trưởng trung bình của DCDS trong vòng 3 năm qua vẫn trên 22%. Và đặc biệt các bạn có thể thấy là trong 5 năm là DCDS là tăng trưởng coi như là có thể nói là gấp đôi so với mức tăng trưởng 40,5% của index, thì DCDS tăng 81%. Thì chúng tôi tin rằng trong vòng 3 năm tới là quỹ DCDS sẽ tiếp tục duy trì cái phong độ như thế. Dạ vâng. Mặc dù trong ngắn hạn thì DCDS có hiệu suất chưa đạt được kỳ vọng của nhà đầu tư. Tuy nhiên khi so chiếu lại chặng đường mà chúng ta đã đi qua thì Quy nhận thấy là DCDS hiện đang có lịch sử tăng trưởng rất là ấn tượng. Các nhà đầu tư cũng vẫn tiếp tục đặt thêm một câu hỏi cho anh Tuấn liên quan đến DCDS. Với lý thuyết tài chính cho thấy khi quy mô AUM của quỹ càng lớn thì việc duy trì tỷ suất sinh lời vượt trội so với EVN Index sẽ càng khó khăn hơn do giới hạn về thanh khoản và các cơ hội đầu tư cô đọng. Với tư cách là người điều hành thì không biết anh Tuấn đã chuẩn bị kịch bản như thế nào để DCDS không rơi vào bẫy quy mô trong 10 đến 20 năm tới ạ? Và theo anh thì đâu sẽ là các tiêu chí cốt lõi để nhà đầu tư từ xa như quý khán thính giả của chúng ta đặt câu hỏi có thể tin tưởng rằng lợi nhuận tương lai sẽ không bị phá loãng? Cảm ơn bạn, câu hỏi khá là hay. Mình nghĩ là đó thực ra về mặt lý thuyết tài chính á, là đúng là các quỹ mà size càng lớn thì càng khó quản lý và khó đạt được cái mức lợi nhuận tốt so với các quỹ nhỏ hơn. Điều này về lý thuyết là hoàn toàn đúng và thực tế nó cũng khá là đúng.
Tuy nhiên thực ra DCDS là không phải là sẽ chuẩn bị mà đã và đang rồi. Từ từ nửa cuối năm 2022 là DCDS đã và tái cơ cấu danh mục với xu hướng là số lượng cổ phiếu nắm giữ là trên 50 cổ phiếu. So với nhiều quỹ khác trên thị trường là số lượng cổ phiếu chỉ tầm đâu đấy tầm 25-30 cổ phiếu, thì DCDS lúc đấy là đã là trên 50 cổ phiếu. Và cái size của quỹ bây giờ là gấp hơn 3 lần so với thời điểm đấy. Thì cái chiến lược để mà quản trị nó vẫn dựa trên cái tính gọi là đa dạng và linh hoạt. Chính vì vậy cái việc mà quản trị với nhiều cổ phiếu thì mình có thể đảm bảo được tính thanh khoản cũng như quản trị rủi ro tốt hơn so với cái việc mà chúng ta nắm giữ quá ít cổ phiếu. Đặc biệt là chúng ta có một cái sự hỗ trợ từ cái quy mô của thị trường, nghĩa là quy mô của thị trường chứng khoán Việt Nam trong vòng từ đây đến 2030 thì theo lộ trình là cái mục tiêu vốn hóa của thị trường sẽ đạt 120% GDP. Cùng với làn sóng IPO lên tới 50 tỷ đô la trong nhiều năm tới, thì cái sân chơi sẽ là đủ rộng lớn để hấp thụ cái AUM ngày càng tăng của DCDS mà không làm bó hẹp cái cơ hội đầu tư. Đặc biệt là cái hệ thống hạ tầng cho giao dịch của Việt Nam như là KRX cũng như lộ trình nâng hạng lên thị trường mới nổi, FTSE cũng như là tương lai trong thời gian tới là chúng ta sẽ hướng đến cái việc là nâng hạng để đáp ứng cái tiêu chuẩn MSCI. Thì cái việc mà thu hút thanh khoản cũng như dòng vốn quốc tế là sẽ giúp cho các quỹ như DCDS vận hành linh hoạt hơn. Rất cảm ơn anh Tuấn. Rõ ràng là quỹ cổ phiếu đòi hỏi một sự kiên nhẫn nhất định, nhưng với những nhà đầu tư thích sự an toàn và dòng tiền đều đặn thì sao ạ? Vâng, xin chào anh Lộc. Tương tự như các quỹ khác thì trước tiên anh có thể chia sẻ về bức tranh hiệu suất của quỹ DCD trong quý 1 2026 được không? Và định hướng chiến lược phân bổ của quỹ trong quý 2 2026 như thế nào ạ? Cảm ơn Quyên. Thì đầu tiên là xin cảm ơn các nhà đầu tư đã dành thời gian theo dõi cái chương trình Investor Day. Thì trong tháng 3 thì quỹ DCD là có mức giảm là 8,5%. Tuy nhiên thì trong cùng kỳ thì index là giảm 11%. Tính từ đầu năm đến nay thì quỹ DCDE giảm nhẹ 1,7% so với cái mức giảm 6% của thị trường. Tại cuối tháng 3 thì quỹ đang nắm giữ cái lượng tiền mặt là 14%, được phân bổ chủ yếu vào các ngành như là tài chính 30%, vật liệu 12%, còn lại là phân bổ vào bất động sản và các ngành nghề khác. Thì các ngành mà đóng góp tích cực vào cái hiệu suất của quỹ trong tháng 3 vừa qua thì có thể kể đến như là ngành điện, ngành bất động sản, khu công nghiệp, do cái mức giá của những cái cổ phiếu trong cái ngành này vẫn duy trì được cái mức giá, cái mặt bằng nó tích cực so với cái sự sụt giảm của thị trường nói chung. Tuy nhiên thì ở cái chiều ngược lại cũng có một số cái ngành nghề có mức suy giảm rất là nhanh, rất là sâu, chẳng hạn như là ngành chứng khoán, ngành tiêu dùng. Thì cũng là từ đầu tháng 3 thì Lộc cũng đã chủ động là cắt giảm tỷ trọng của những ngành này ở cái mức là tối đa. Hiện nay mình duy trì cái tỷ trọng nó không đáng kể, do đó là cái tác động tiêu cực đến cái danh mục của mình gần như là trong tháng 3 vừa qua, trong cả quý 1 vừa qua thì là nó không có nhiều. Thì nói về cái định hướng hoạt động của quỹ trong quý 2 sắp tới thì tôi nghĩ là với cái tình hình nó vẫn còn nhiều bất ổn như hiện nay là về cái chiến sự về Iran, có rất là nhiều cái thông tin nó trái chiều khác nhau, rồi thị trường lại hay có cái sự phản ứng theo những cái dòng tin tức đó, lúc thì tăng rất mạnh, có những lúc phiên thì giảm cũng rất là sâu. Thì với một cái môi trường như vậy thì thật sự là ở một cái vai trò là một cái người mà quản lý điều hành cái danh mục quỹ thì Lộc nghĩ là quỹ sẽ tiếp tục duy trì một cái cách tiếp cận là thận trọng. Chúng ta phải giữ cái mức tiền mặt cao hơn cái trung bình mà chúng ta hay nắm giữ một chút xíu, ở đâu đó khoảng chắc là quanh 14-15%, và chúng ta sẽ đợi những cái việc này nó trôi qua thì chúng ta sẽ tìm kiếm và phân bổ vào những cái cổ phiếu mà sau cái đợt suy giảm này là có cái mức định giá nó hấp dẫn. Thì nhìn xa hơn chút xíu thì chúng ta cũng sẽ thấy được là Mỹ và Trung Quốc sẽ tiếp tục quay lại đàm phán với nhau vào giữa tháng 5. Thì đây cũng là một cái sự kiện quan trọng khác, nó có thể ảnh hưởng, nó có thể chi phối đến thị trường tài chính. Thì do đó là cái cách tiếp cận của chúng ta mà thận trọng thì chắc là trong thời gian tới là không có thừa. Và khi mà chúng ta bảo vệ được cái thành quả trước mắt thì Lộc nghĩ là trong những cái quý tiếp theo chúng ta sẽ có rất là nhiều cái cơ hội để chúng ta đón đầu cũng như là nắm bắt.
Dạ vâng. Anh vừa chia sẻ về chiến lược quản trị danh mục hiện tại. Cũng thật tình cờ là có khán giả gửi câu hỏi về cho chương trình của chúng ta là sự biến động thị trường cổ phiếu giảm giá mạnh trong thời gian vừa qua thì chuyên gia có hạ tỷ trọng cổ phiếu và giữ lượng tiền mặt để chờ cơ hội mua thêm hay không? Và đánh giá của anh trong tình hình kinh tế biến động hiện tại thì đó là cơ hội hay thách thức dành cho nhà đầu tư ạ? Thì Quyên cũng nhận thấy là anh cũng đã chia sẻ là hiện quỹ của mình cũng đang giữ một lượng tỷ trọng tiền mặt khá là lớn. Và theo đánh giá của anh thì với các nhà đầu tư của chúng ta, đây sẽ là cơ hội hay thách thức ạ? Hiện nay thì cái tình hình về chiến sự thì nó vẫn đang tiếp diễn, nó vẫn chưa có qua hết hoàn toàn. Thì mình thấy là nó có nhiều thách thức trước mắt. Ờ, nói chung á, thì mình đánh giá rằng á, khi mà các sự kiện này nó qua đi á, thì cái cơ hội đến nó sẽ rất là nhiều. Tại vì chúng ta có thể thấy được là thị trường giảm trong cả tháng 3 vừa qua, mức giảm khoảng đâu đó khoảng 10%, trên dưới 10%. Nhưng mà rất nhiều cái cổ phiếu thì nó đã có mức giảm cao hơn cái số đó rất là nhiều. Thì về mặt định giá ở một số cổ phiếu như theo Liên Lộc quan sát hay là một số ngành thì cái mức định giá đã ở cái vùng là có thể là chúng ta cũng bắt đầu có thể quay lại mua và tích lũy. Thì nếu mà nói về cái cơ hội thì Lộc nghĩ là năm nào chúng ta cũng có những cái thách thức giống như vậy, đúng không ạ? Thì nếu như mà khi mà những cái sự kiện đó nó qua đi thì chúng ta thì đó là một cái cơ hội. Thì hiện nay thì cái cách mà quỹ DCD đang tiếp cận là chúng ta vẫn đang tiếp cận một cách rất là thận trọng. Chúng ta giữ một cái lượng tiền mặt là tương đối cao và chúng ta sẽ đợi cái sự kiện này cũng giống như là những sự kiện khác trong quá khứ, khi mà nó qua đi chúng ta sẽ quay lại, chúng ta sẽ bắt đầu mua và nắm giữ. Vâng. Theo nhận định của anh thì nhóm ngân hàng sẽ còn có kỳ vọng tăng trưởng mạnh như năm 2025 hay không ạ? Nếu mà nói về nhóm ngành ngân hàng á, thì hiện nay là chúng ta cũng có những cái khó khăn nhất định. Thì giống như các nhà đầu tư chúng ta theo dõi trên truyền thông gần đây, thì chúng ta cũng thấy rằng á, là cái lãi suất huy động của rất là nhiều cái ngân hàng, có thể nói là của cả hệ thống là nó tăng lên. Thì khi mà lãi suất huy động tăng lên như vậy á, thì cái biên mà ngân hàng cho vay đi á, thì cái lãi suất họ cho vay đi á, cái biên đó nó cũng sẽ có xu hướng là nó giảm dần và từ đó nó ảnh hưởng lên cái kết quả hoạt động kinh doanh của ngành ngân hàng nói chung. Thì hiện tại thì tại DC, tại Dragon thì chúng ta cũng cái khối bộ phận nghiên cứu cũng đã có cái sự điều chỉnh về cái lợi nhuận kỳ vọng của cái nhóm ngành ngân hàng trong năm nay. Thì chúng ta đã điều chỉnh là giảm từ cái mức tăng trưởng là 18% vào đầu năm, thì chúng ta đã giảm xuống, điều chỉnh xuống là giảm là chỉ còn tăng trưởng 16% trong năm nay thôi. Thì nó phản ánh được cái bối cảnh là cái bức tranh của cái hệ thống tài chính đang có rất là nhiều cái khó khăn trước mắt, mà cụ thể là do cái vấn đề liên quan đến chiến sự gần đây xảy ra. Thì nói như vậy để chúng ta hiểu được là cái chiến sự đó bắt đầu nó có tác động nhất định đến cái kinh tế vĩ mô cũng như là cái hệ thống tài chính. Tuy nhiên là ở những cái chiều ngược lại thì chúng ta cũng thấy được những cái điểm sáng nhất định ở những cái ngành nghề khác. Tuy là chúng ta điều chỉnh giảm cái tăng trưởng của nhóm ngành ngân hàng, nhưng mà bù lại chúng ta cũng có điều chỉnh tăng ở những cái nhóm ngành khác. Chẳng hạn như là những cái ngành như là bất động sản dân dụng, chúng ta thấy có một số cái công ty có quy mô lớn trong ngành là có đặt cái mục tiêu là tăng trưởng và doanh thu và lợi nhuận năm nay rất là cao so với cái kỳ vọng chúng ta trước đó. Thì chúng ta cũng đồng thời chúng ta phản ánh được cái tăng trưởng, tuy là chúng ta giảm ngân hàng nhưng mà chúng ta cũng có tăng trưởng ở những ngành khác. Thì nhìn chung thì ở thời hiện nay thì chúng ta đánh giá là thị trường là sau một tháng có rất là nhiều sự kiện diễn biến xảy ra, nhưng mà chúng ta nghĩ rằng là hiện nay chúng ta cần thêm thời gian đánh giá được cái tác động cụ thể đó trong thời gian tới. Vâng. Nếu vậy thì thay thế ngành ngân hàng, anh đánh giá nhóm ngành nào sẽ là nhóm ngành dẫn dắt? Hiện nay thì Ngọc nói một ngành lúc nãy thì là cũng có ngành bất động sản dân dụng là chúng ta có điều chỉnh tăng trưởng lợi nhuận tăng lên. Một cái ngành khác là những ngành những cái tập đoàn, những cái tập đoàn đa ngành nghề thì chúng ta cũng có cái sự là tăng trưởng lợi nhuận định giá thì chúng ta cũng có điều chỉnh tăng lên. Một số ngành khác thì chúng ta giữ nguyên, chẳng hạn như ngành năng lượng, nhưng mà cũng một số ngành nghề chúng ta điều chỉnh cũng giảm rất là sâu, chẳng hạn như là cái ngành vận tải từ tăng trưởng dương chúng ta điều chỉnh thành tăng trưởng âm. Thì cái đó nó chỉ phản ánh một cái xu hướng, cái dynamic hiện tại trên thị trường là chúng ta và trong tương lai có thể dòng tiền nó sẽ dịch chuyển giữa các nhóm ngành. Vâng. Có rất nhiều nhà đầu tư cũng đang cầm tiền, đang giữ một lượng tỷ trọng tiền mặt khá là lớn và họ bối rối về việc phân bổ. Vậy theo anh,
khi mà khán giả đặt vấn đề về việc đầu tư gì trong tình hình biến động thế giới, làm sao để họ có thể có lời ổn định nhưng không phải là gửi ngân hàng? Thì hiện nay cái quỹ DCD là một cái quỹ chuyên đầu tư vào thị trường cổ phiếu, nhưng mà chúng ta có cái mục tiêu đầu tư là chúng ta cố gắng tiếp cận với một cái cách là cái mức độ rủi ro nó thấp hơn những cái loại sản phẩm đầu tư vào quỹ cổ phiếu khác, là chúng ta đầu tư vào những cái doanh nghiệp nó có cái sự chi trả cổ tức đều đặn. Và khi chúng ta nhận được cái tiền cổ tức từ những cái doanh nghiệp chúng ta đầu tư như vậy á, thì chúng ta sẽ chi trả lại cái cho nhà đầu tư của chúng ta với hình thức là cũng là cổ tức. Thì những cái nhà đầu tư mà chúng ta mua và nắm giữ quỹ DCD á, thì hàng năm chúng ta vẫn đều chi trả cổ tức đều đặn cho các nhà đầu tư. Thì chúng ta đã chi trả liên tục 2 năm vừa rồi rồi, là năm 2023 và năm 2024. Thì đâu đó cái mức chi trả 2023 là hình như Lộc nhớ là khoảng 1.300 đồng một cổ chứng chỉ quỹ, và năm 2024 là 1.400 đồng một chứng chỉ quỹ. Vâng, lấy một bài toán đi. Khán giả họ có thắc mắc là nếu như họ có 500 triệu nhàn rỗi và đang gửi tiết kiệm toàn bộ số tiền này, nếu họ muốn thử quỹ DCD thì nên phân bổ bao nhiêu %? Và theo anh thì nên kỳ vọng nắm giữ trong bao lâu ạ? Thì đầu tiên thì quỹ DCD vẫn là một cái quỹ đầu tư vào cổ phiếu, do đó cái mức độ rủi ro nó cũng là cao, trung bình cao. Dĩ nhiên là không thể so với những cái quỹ khác của chúng ta, nhưng mà nó cũng thuộc dạng là cao trên thị trường. Thì những nhà đầu tư vào quỹ này thì nên xác định là nắm giữ tối thiểu từ 2 năm trở lên. Tại vì chúng ta chỉ chi trả cổ tức mỗi năm một lần, thì tối thiểu thì cũng phải tính bằng năm, đúng không ạ? Thì nếu như mà nhà đầu tư đó có một cái số tiền nhất định và vẫn lần đầu tiên tiếp cận với sản phẩm này, thì chúng ta có thể là tư vấn nhà đầu tư là chia nhỏ cái khoản tiền đó ra để đầu tư. Thì tại vì mình chưa quen, đúng không ạ? Thì cái số tiền đó mình rải ra nhiều lần và cảm thấy khi mà mình đầu tư mình chẳng hạn mình chia 3 lần đi, rồi đầu tư mình giữ một thời gian, mình cảm thấy là mình chấp nhận được cái khẩu vị rủi ro của cái sản phẩm cái quỹ này, thì chúng ta cảm thấy thoải mái, chúng ta cảm thấy tự tin, thì chúng ta sẽ bóp thêm những lần 2, lần 3 vào. Vâng. Cùng một chủ đề về việc phân bổ, nếu như một bạn sinh viên năm 2 mà có một câu hỏi nhờ anh tư vấn là bạn dự định DCA hàng tháng 500.000 và sau này khi mà bạn đi làm có thêm nguồn thu nhập thì sẽ tăng thêm số tiền này. Không biết là nếu như để dài hạn thì nên đầu tư mỗi DCDS hay là nên phân bổ thêm vào DCD và DCIP vào trong danh mục của bạn? Nếu như mà bạn này là sinh viên á, thì cái số tuổi cũng còn tương đối là trẻ. Cái thời gian thì Lộc nghĩ là có thể nắm giữ tương đối dài. Thì nếu như mà đây là một cái dòng tiền, một cái nguồn tiền mà nó ổn định mà bạn chưa cần tới trong thời gian dài, thì có lẽ là bạn nên tối ưu cái dòng tiền mình bằng cái việc đầu tư vào những cái sản phẩm mang cái tính có thể khả năng nó tạo ra cái lợi nhuận kỳ vọng nó cao tương ứng. Thì DCDS vẫn là một cái lựa chọn đầu tiên mà bạn nên quan tâm là đầu tư vào. Còn cái quỹ DCD thì nó có cái sản phẩm là nó có đặc điểm là nó có chi trả cổ tức. Thì nếu như mà đối với một số cái nhà đầu tư ở những cái có cái nhu cầu về họ nhận cái dòng tiền á, thì họ mới đầu tư vào cái mức độ chấp nhận rủi ro của nhà đầu tư đó nó tương đối thấp hơn, và họ mong muốn họ nhận được cái dòng tiền đều đặn hàng năm thì đến từ cái cổ tức của quỹ, thì họ mới đầu tư vào cái quỹ DCD. Còn cái bạn sinh viên này chắc là ưu tiên đầu tư CDS để có cái lợi nhuận kỳ vọng tốt nhất. Dạ vâng. Một trong những cái vấn đề cốt lõi về bản chất của quỹ cổ tức mà nhiều người vẫn vô cùng băn khoăn và đặt câu hỏi dành cho Dragon của chúng ta đó là lãi suất tiết kiệm hiện nay đang vô cùng hấp dẫn. Vậy thì DCD với cổ tức cũng chỉ loanh quanh mức 5% nhưng giá có thể biến động và đem lại rủi ro khi đầu tư đúng không ạ? Tại sao họ phải chấp nhận để đầu tư và nhận thêm rủi ro? Thì cái cổ tức mà chúng ta chi trả hàng năm cho nhà đầu tư á, là chúng ta xác định hiện nay cái mức là mục tiêu á, là 5% một năm so với cái giá NAV đóng cửa tại cuối năm đó. Tuy nhiên thì cái lợi nhuận của nhà đầu tư nhận được nó đến từ hai nguồn. Thứ nhất là cái cổ tức mà nhà đầu tư nhận được là mức 5%. Ngoài ra nó còn là cái phần vốn mà nhà đầu tư giữ lại, và cái phần vốn đó chúng ta lại tiếp tục đầu tư sinh lời cho nhà đầu tư. Nên là tuy là mình nói là 5% qua mỗi năm, nhưng mà cái giá trị tuyệt đối nó lại là tăng dần qua mỗi năm. Thì giống như Lộc nói lúc nãy, thì năm 2023 thì chúng ta trả cho nhà đầu tư là 1.300 đồng một chứng chỉ quỹ, và năm 2024 là chúng ta trả 1.400 đồng một chứng chỉ quỹ. Thì cái sự tăng trưởng về cái giá trị tuyệt đối đó nó đến từ cái việc mà một phần còn lại lợi nhuận của nhà đầu tư năm trước chúng ta không chi trả hết, chúng ta vẫn giữ lại nhưng tiếp tục tái đầu tư,
và chúng ta tạo ra lợi nhuận cho nhà đầu tư tốt hơn, thì cái mức chi trả số tuyệt đối nó mỗi năm nó sẽ tăng dần qua mỗi năm. Vâng, thực tế thì câu trả lời của anh cũng đã giải đáp được cái thắc mắc của nhà đầu tư, bởi vì họ luôn luôn, cảm giác là sau khi chia cổ tức thì NAV của họ bị điều chỉnh giảm, và họ luôn băn khoăn là thực chất là họ có nhận được cái phần tiền của họ hay không, và lợi ích đang nằm ở đâu. Thì, cảm ơn anh Lộc đã vừa, giải đáp một phần cái sự băn khoăn của khán thính giả khi mà theo dõi chương trình của chúng ta, và, nhận những cái câu hỏi, những thắc mắc liên quan đến quỹ DCDE. Một trong những cái dữ liệu hấp dẫn mà anh, mang lại cho nhà đầu tư bên cạnh những cái, thông tin về chiến lược của quỹ, thì, nhà đầu tư cũng, tiếp tục có những cái câu hỏi liệu rằng là DCD đã chia cổ tức 2 năm liên tiếp, và trong cái tình hình biến động của thị trường hiện tại thì nhà đầu tư có thể kỳ vọng về việc chi trả tiếp tục trong năm nay hay không ạ? Căn cứ vào, luận điểm nào hay sự kiện nào mà anh có thể đưa ra những cái thông tin chắc chắn cho nhà đầu tư ạ? Thì, căn cứ vào cái lợi nhuận của cái quỹ trong năm vừa qua chúng ta đạt được là DCD đạt được là 15.5%, thì cái khả năng cao là chúng ta sẽ tiếp tục duy trì cái việc chi trả, cổ tức này, năm nay, cho nhà đầu tư của mình. Thì cái việc chi trả thì chúng ta sẽ, trình ra, đại hội nhà đầu tư vào cái AGM sắp tới. Cái ngày chi trả cụ thể thì có thể là chúng ta sẽ, chi trả vào đâu đó vào khoảng tháng 7, tại vì cái thời điểm đó là chúng ta có vừa áp dụng cái luật mới, cái thuế mới, thì đâu đó là cái phần mà cái cổ tức nhà đầu tư nhận được là chỉ phải đóng thuế là giảm 50% so với mọi năm. Thì, chúng ta có thể thống nhất là chúng ta trong đại hội, và sau đó cái mức chi trả thực tế, và vào cái ngày cụ thể thì chúng ta sẽ để cho công ty quản lý quỹ quyết định để có lợi tốt nhất cho nhà đầu tư. Dạ vâng, một cái thông tin vô cùng hấp dẫn đối với các nhà đầu tư mà quan tâm đến quỹ DCD của chúng ta, phải không ạ? Với những cái chính sách mới, đặc biệt là chính sách liên quan đến thuế thu nhập cá nhân, thì sẽ đem lại cho nhà đầu tư rất là nhiều, cái điểm, tích cực, và đặc biệt là giúp cho họ giảm bớt những cái phần chi phí không đáng có trong tương lai. Xin được cảm ơn anh Lộc. Với những chia sẻ của anh thì chắc hẳn các nhà đầu tư của chúng ta sẽ rất yên tâm với chiến lược phòng thủ của quỹ DCDE ạ. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ đến với quỹ trái phiếu. Xin được cảm ơn anh Diệp Quốc Khang đã đến tham dự với chương trình Investor Day trong quý 1 năm 2026 của Dragon Capital ngày hôm nay ạ. Anh Khang thân mến, thì hiện tại em được biết anh đang quản lý cả hai quỹ DCIP và DCBF của Dragon Capital. Trước hết thì anh có thể chia sẻ cho Quyên và các nhà đầu tư của chúng ta về tình hình hoạt động, kết quả hoạt động của quỹ DCBF trong quý 1 năm 2026 được không? Cảm ơn Quyên. Thì trước tiên á, mình cũng xin cập nhật về cái thông tin về lãi suất hay là tình hình hoạt động của quỹ đầu tư DCBF. Thì trong 3 tháng đầu năm 2026, quỹ đầu tư DCBF đã đạt được cái lợi nhuận khoảng là 1.62%, thì quy năm khoảng tầm hơn 6.9%. Và hoạt động của quỹ vẫn tiếp tục tăng trưởng đều và cao hơn cái phần lãi suất 12 tháng của các ngân hàng. Tiếp tục hơn, mình sẽ chia sẻ về cái danh mục đầu tư của quỹ đầu tư DCBF. Thì trước tiên về phân bổ tài sản theo ngành của quỹ, thì hiện tại chiến lược của quỹ vẫn là theo đuổi đa dạng tất cả các ngành. Thì mình hiện tại là hai ngành mà đang có cái tỷ trọng cao nhất là bất động sản và ngành tài chính. Tuy nhiên về mặt phân bổ tài sản theo kỳ hạn á, thì quỹ cũng đạt được một cái mức khá là thận trọng, mà bởi vì trong cái xu hướng lãi suất đang tăng như thế này thì những kỳ hạn của quỹ đang là những kỳ hạn ngắn, cụ thể là từ kỳ hạn dưới 1 năm tập trung hơn 50%, sau đó đến kỳ hạn 1 và 2 năm rất là nhỏ phần trăm mà phân bổ cho kỳ hạn trên 2 năm. Thì chiến lược của quỹ cũng khá là thận trọng, bởi vì đầu tư vào những cái chất lượng tài sản của quỹ hiện tại là những cái trái phiếu có chất lượng cao, và cái thứ hai là những cái khoản tiền gửi và chứng chỉ tiền gửi của ngân hàng cũng được quỹ đầu tư một cách khá thận trọng với những cái ngân hàng mà có tên tuổi lớn. Vậy thì chiến lược của quỹ DCBF trong quý 2 năm 2026 sẽ như thế nào ạ? Thì cũng xin chia sẻ với các bạn là về cái chiến lược đầu tư của quỹ trái phiếu á, như mình thấy là cái lãi suất nó đang trong xu hướng tăng. Tuy nhiên quỹ cũng cân nhắc trong cái việc là đầu tư vào những cái trái phiếu mà có kỳ hạn quá dài. Thì hiện tại á, trong danh mục của quỹ, tổng cái khoảng mình gọi là duration của danh mục á, là của DCBF là khoảng 1, thì cũng khá là phòng thủ trong cái trường hợp là thị trường đang có xu hướng gia tăng lãi suất. Thì trong quý 2 và quý 3 sắp tới, theo định hướng thì cái lãi suất cũng có khả năng là cái khả năng tăng cao nữa thì cũng rất là ít, có thể nói là rơi vào cái vùng đỉnh. Vì vậy quỹ sẽ cân nhắc trong cái việc là mình chuyển những cái trái phiếu mà những kỳ hạn ngắn mình sang một số những trái phiếu có kỳ hạn dài hơn, để mình tranh thủ cái lúc mà lãi suất nó giảm xuống thì quỹ nó sẽ gia tăng cái lợi nhuận rất là cao.
Dạ vâng. DCBF thì như vậy rồi, nhưng không biết là kết quả hoạt động của DCIP trong quý 1 2026 sẽ như thế nào? Đối với quỹ ngắn hạn DCIP thì cái hình thức hoạt động của quỹ khác một chút đối với DCBF, tập trung vào những cái khoản đầu tư ngắn hạn như là tiền gửi ngân hàng hoặc là các chứng chỉ tiền gửi, hoặc là những cái trái phiếu mà rất là ngắn hạn, chỉ còn 2 tháng 3 tháng là đến hạn. Thì hiện tại cái lợi nhuận của quỹ DCIP trong 3 tháng đầu năm đang đạt khoảng 1.38%, quy năm nó khoảng là 5.52%. Và hiện tại cũng đang tăng trưởng cao hơn so với cái lãi suất hay là lãi suất 3 tháng của các ngân hàng. Và đi về cái danh mục thì hiện tại giống như quỹ DCBF thì DCIP cũng phân bổ danh mục rất là đa dạng, có những cái ngành về bất động sản, tài chính, xây dựng, và phân bổ khá là đều vào cái tỷ trọng. Tuy nhiên cũng giống như là quỹ DCBF, và ngành bất động sản và tài chính cũng đang ở cái tỷ trọng là cao hơn so với những cái ngành khác. Và phân bổ tại kỳ hạn theo kỳ hạn thì đây là một cái quỹ về ngắn hạn và chuyên về thanh khoản, do đó chúng ta thấy hơn 70% là phân bổ vào những kỳ hạn dưới 1 năm. Phần còn lại là kỳ hạn 1 đến 2 năm, rất là ít, và phân bổ vào kỳ hạn trên 2 năm. Và về cái chất lượng về những cái tài sản trong quỹ thì cũng rất là an toàn. Vâng, có thể thấy là chiến lược của anh cũng như kết quả hoạt động của hai quỹ đều nằm ở trạng thái khá là phòng thủ, khá là an toàn dành cho các nhà đầu tư. Vậy thì với DCIP trong quý 2 và các quý tiếp theo, anh có chiến lược gì dành cho quỹ này ạ? Đối với DCIP thì mình sẽ nghiêng nhiều hơn về cái bảng về tính thanh khoản cho quỹ. Vẫn một phần là mình đảm bảo là tăng trưởng hơn so với cái mức lãi suất 3 tháng của các ngân hàng. Cái thứ hai là mình trong cái thời điểm hiện tại là mình cũng cố gắng để mà duy trì cái tỷ lệ tài sản thanh khoản, chẳng hạn như là tiền gửi các ngân hàng hoặc là các chứng chỉ tiền gửi ở cái mức khá là cao, để cho thứ nhất là mình bắt kịp cái tình hình lãi suất đang ở cái vùng khá là cao, và có xu hướng nó sẽ giảm trong tương lai. Và cái thứ hai là khi mình để thanh khoản như vậy đối với quỹ hàng ngày như thế này thì nó sẽ có mang tính an toàn cao hơn. Dạ vâng. Cảm ơn anh Khang về những chia sẻ liên quan đến các hoạt động cũng như là chiến lược kinh doanh dành cho hai quỹ DCIP và DCBF. Đi sâu vào diễn biến của thị trường một chút ạ. Một nhà đầu tư có tìm hiểu rất là kỹ về thị trường cũng như là về các quỹ của chúng ta đã đặt câu hỏi dành cho anh Khang. Theo như họ tìm hiểu thì khi các ngân hàng thương mại đồng loạt tăng lãi suất tiền gửi, lợi suất trái phiếu phát hành mới sẽ tăng, dẫn đến giá giao dịch các trái phiếu đã phát hành trước đó trên thị trường thứ cấp sẽ giảm. Vậy thì điều này theo anh sẽ có tác động như thế nào đến giá chứng chỉ quỹ trái phiếu trong giai đoạn sắp tới ạ? Cảm ơn Nguyên, câu hỏi này rất là hay và cũng là khá là câu hỏi đau đầu. Thì thứ nhất mình sẽ tìm hiểu cái lý do tại sao mà cái lãi suất huy động lại tăng rất là nhanh, đặc biệt là trong thời gian mà 3 tháng đầu năm 2026 này, tăng một cách rất là nhanh và ở cái mức rất là cao. Thì như chúng ta biết, cái phần mà ngân hàng mà khi họ cho vay thì họ sẽ thường lấy những cái nguồn từ huy động. Tuy nhiên trong nhiều năm trước đây, cái thị trường của Việt Nam ta là duy trì ở cái mức lãi suất khá là thấp, đặc biệt là lãi suất trên thị trường liên ngân hàng. Vì vậy các ngân hàng cũng muốn tận dụng cái mức lãi suất này, mức lãi suất thấp trên thị trường liên ngân hàng để mà họ dùng vào cái việc mà cho vay dài hạn. Tuy nhiên trong những năm gần đây thì cái lượng tiền hay là cái lượng thanh khoản trên thị trường liên ngân hàng nó giảm bớt đi, nó không còn dư thừa như trước đây và có thể tận dụng cái nguồn lãi suất thấp. Vì vậy là các ngân hàng thương mại khi mà họ dùng cái nguồn vốn tài trợ cho việc cho vay thì họ phải tập trung vào cái việc huy động từ tiền gửi, đặc biệt là những kỳ hạn dài. Thì như chúng ta biết trong thời gian gần đây, kỳ hạn 6 tháng là cái kỳ hạn mà tăng cao nhất trong tất cả các kỳ hạn từ 1 đến 12 tháng. Thì đó cũng là một cái lý do ngân hàng muốn huy động một cái lượng tiền ở cái thời gian dài hạn hơn để có thể mà cân đối với cái khoản cho vay dài hạn của mình. Đó là lý do thứ nhất. Thì chúng ta thấy được do cái chênh lệch giữa lãi suất huy động và lãi suất cho vay, ở cái tăng trưởng huy động và tăng trưởng cho vay đang ở cái mức cũng khá là rộng, khoảng từ 4 đến 5%. Và các ngân hàng đã tăng hơn 3-4 tháng nay rồi. Vì vậy, đối với mình nghĩ thì cái vùng lãi suất cũng là ở cái vùng gọi là cái vùng đỉnh á. Chính vì vậy mình sẽ thấy cái xu hướng của lãi suất huy động và cái việc tăng trưởng nó sẽ khá là bị hạn chế, không còn tăng trưởng quá nhiều nữa, dư địa tăng trưởng nó sẽ chậm lại. Cái phần thứ hai, khi cái lãi suất tăng thì nó sẽ ảnh hưởng đến giá trái phiếu như thế nào? Thực ra cái mối tương quan này nó là đúng.
khi mà lãi suất tăng thì cái giá trái phiếu nó sẽ giảm. Nhưng chúng ta cũng xét về cái thị trường Việt Nam hiện tại, đối với cái lãi suất huy động khi mà tăng một cách khá là nhanh như vậy, đối với thị trường trái phiếu, giá các trái phiếu á, thì thường là 3 năm hoặc là 2 năm, 4 năm, đó là khá là dài hạn. Và hiện tại đa phần là các trái phiếu của mình là trong cái giai đoạn đều phát hành với cái lãi suất gọi là thả nổi. Vì vậy nó cũng đã được điều chỉnh một phần nào đó về cái mức lãi suất khi mà các lãi suất ngân hàng tăng ở cái mức cao như thế này. Tuy nhiên đối với cái áp lực mà để cho các nhà đầu tư họ bán trái phiếu với một cái mức lãi suất rất là cao, tương ứng với giá là thấp, hoặc là những cái tổ chức phát hành khi mà họ phát hành mới thì họ cũng đang rất cân nhắc về cái tình hình lãi suất. Giống như lúc nãy mình phân tích là mình thấy lãi suất huy động ở cái mức khá là cao, nhưng cái khả năng dư địa cao nữa nó cũng đã bị hạn chế. Chính vì vậy các tổ chức phát hành họ cũng rất e dè trong cái việc là phát hành với lãi suất cao. Vì vậy trên thị trường mình chưa thấy được cái việc mà ảnh hưởng trực tiếp vào cái giá trái phiếu bởi vì cái việc là lãi suất phát hành nó tăng cao. Cái điều đó là chưa xảy ra hiện tại bây giờ. Cái thứ hai, đối với cái giá chứng chỉ quỹ của trái phiếu đúng là có ảnh hưởng một phần, bởi vì do khi mà mình ở những cái kỳ mà reset về cái lãi suất danh nghĩa nó cũng tăng theo cái lãi suất huy động ngân hàng, nhưng cái đó nó cũng khá là nhỏ nên ảnh hưởng không nhiều. Cảm ơn anh về những chia sẻ cũng như phân tích về thị trường. Vậy thì từ những cái phân tích mà anh Khang vừa chia sẻ với Quyên cũng như các nhà đầu tư của chúng ta, vậy thì khán giả sẽ có một bài toán dành cho anh Khang như sau ạ. Với những khoản dự kiến đầu tư dưới 2 năm thì nhà đầu tư nên phân bổ thế nào giữa tiền gửi có kỳ hạn và chứng chỉ quỹ trái phiếu ạ? Cảm ơn Nguyên. Thì thứ nhất á, mình sẽ thấy như thế này. Thứ nhất mình sẽ đi phân tích chi tiết hơn về cái việc khi mình gửi tiền. Nếu mình gửi tiền thì mình sẽ trong ngắn hạn, ví dụ các bạn gửi 6 tháng, 1 năm thì mình sẽ hưởng tối đa về cái mức lãi suất 6 tháng, 1 năm đấy. Nhưng khi chúng ta đầu tư vào một chứng chỉ quỹ của trái phiếu trong một cái danh mục thì nó bao gồm rất là nhiều những cái dạng trái phiếu, tiền gửi hay là chứng chỉ tiền gửi, thì nó cũng sẽ tăng tương ứng với lại những cái mức lãi suất ngân hàng. Tuy nhiên có một cái lợi thế của cái quỹ trái phiếu, có nghĩa là giá trái phiếu nó sẽ biến động theo tình hình lãi suất. Nếu như chúng ta thấy được rằng cái khả năng mình gọi là upside cao nhất của cái lãi suất tiền gửi, đó chính là cái mức lãi suất nhà đầu tư đạt được. Trong khi đó khi mà lãi suất trái phiếu giảm thì giá chứng chỉ quỹ nó sẽ tăng lên. Vì vậy đối với cái việc phân bổ danh mục của quỹ trái phiếu vào cái thời điểm này nó khá là quan trọng. Nếu chúng ta dự đoán được cái tình hình lãi suất đang ở cái mức vùng đỉnh khá là cao thì cái chiến lược của quỹ sẽ tập trung đầu tư vào những cái trái phiếu ngắn hạn, và sau khi có cái dấu hiệu thị trường lãi suất giảm, chúng ta sẽ đầu tư nhiều vào những cái trái phiếu có kỳ hạn dài hơn, thì thành ra cái khả năng tăng giá hay là cái lợi nhuận của cái quỹ trái phiếu nó sẽ cao hơn. Vì vậy mình có thể nói rằng khi mà cái quỹ trái phiếu thì cái upside nó rất là cao, trong khi downside thì nó limit xíu. Còn đối với lãi suất tiền gửi thì upside nó limit. Thì khi mình nhìn thấy được hai cái đặc điểm giữa cái đầu tư vào trái phiếu, quỹ trái phiếu và tiền gửi, thì chúng ta có thể cân nhắc được cái việc mà nếu mình đã có một cái khoản đầu tư, có một cái khoản tiền mà khoảng dài hạn trong khoảng dưới 2 năm thì chúng ta có thể yên tâm đầu tư vào quỹ trái phiếu, bởi vì mình thấy cái upside nó sẽ tăng nhiều hơn, và khi lãi suất nó biến động thì quỹ nó cũng sẽ thay đổi kịp với lại cái sự biến động của lãi suất trên thị trường. Xin được cảm ơn anh Khang ạ. Một công thức phân bổ vô cùng rõ ràng và dễ áp dụng. Vô cùng cảm ơn anh Tùng, anh Tuấn, anh Lộc và anh Khang đã dành thời gian chia sẻ những góc nhìn chuyên sâu và giải đáp cặn kẽ mọi thắc mắc của nhà đầu tư. Quý vị thân mến, nhiễu động vĩ mô là yếu tố chúng ta không thể kiểm soát, nhưng sự chuẩn bị và chiến lược phân bổ tài sản hợp lý lại hoàn toàn nằm trong tay của chúng ta. Dù quý vị chọn tấn công, phòng thủ hay trú ẩn, hy vọng cuộc trò chuyện hôm nay đã mang lại những định hướng giá trị dành cho quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các số podcast tiếp theo của Dragon Capital.